Xin chào, hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá hệ thống petrodollar là gì? Vì sao Cục Dự trữ Liên bang không phải của chính phủ Hoa Kỳ? Tại sao tiền đô la lại không do chính phủ Hoa Kỳ in ra? Những kẻ muốn xô đổ hệ thống petrodollar sẽ gặp phải hậu quả gì? Để trả lời cho những câu hỏi trên, mời các bạn cùng đón xem video này nhé! Sự phát triển của loài người đã trải qua nhiều thời kỳ đồ đá cho tới đồ đồng, và bây giờ chính là thời kỳ dầu mỏ. Và rất khác với vàng, dầu mỏ dùng để sản xuất, tiêu thụ, hoạt động, mà thiếu nó, loài người chắc chắn trở về thời kỳ Trung Cổ. Cũng bởi những yếu tố trên, thì dầu mỏ và thành phần của nó hầu như luôn có mặt trong toàn bộ đời sống của chúng ta. Chính xác hơn là hoạt động của loài người hiện đại. Và trên thế giới hiện nay, đã và đang tiêu thụ hơn 100 triệu thùng dầu trong một ngày, với một số lượng khổng lồ tài nguyên dầu được hút lên từ lòng đất. Thế thôi cũng đủ khẳng định rằng ai làm chủ được nguồn cung ứng dầu mỏ, tức là đã làm chủ được nền kinh tế toàn cầu. Và người Mỹ vốn đã nhận ra điều này, cho nên từ rất sớm họ đã thực hiện một kế hoạch để tạo ra hệ thống gọi là petrodollar. Có thể nói, petrodollar đã thể hiện một tầm nhìn rất xa của các nhà tinh hoa chính trị Hoa Kỳ. Cũng chính hệ thống petrodollar đã biến đồng đô la trở thành một đồng tiền chung của quốc tế, không ai cưỡng lại được. Vậy thì giá trị của đồng đô la Mỹ nằm ở đâu? Có thể nói, giá trị của đồng đô la Mỹ chính là một yếu tố quan trọng khiến Mỹ trở thành cường quốc kinh tế số 1 thế giới. Khởi nguồn từ năm 1944 đến năm 1971, đồng đô la Mỹ được đo bằng vàng, gọi là bản vị vàng. Và từ năm 1971 tới nay, thì nó được định giá bởi dầu mỏ. Bản vị dầu mỏ gọi là petrodollar. Hiệu đại khái trước kia dùng đô la Mỹ có thể đổi lại vàng, và ngày nay hầu như chỉ được dùng đô la Mỹ để mua dầu mỏ. Chính bởi thế, các quốc gia khác nhau muốn mua dầu mỏ thì phải cần đô la. Trong khi hàng triệu tờ đô la được in ra hàng ngày, với chi phí in ra một tờ chỉ đáng vài xu, nhưng giá trị lưu thông của nó thì lớn hơn thế hàng ngàn lần. Thông thường thì khi cung vượt quá cầu đối với bất kỳ loại hàng hóa nào, giá sẽ giảm xuống. Song có khi nào bạn tự hỏi, tại sao việc Mỹ liên tục in đô la lại không hề làm đồng USD mất giá chưa? Hãy hiểu đơn giản như thế này, giới tài phiệt Mỹ đã thao túng tỷ giá đồng tiền này, biến cho đồng đô la trở nên uy tín nhất thế giới. Và thế giới muốn giao dịch dầu mỏ luôn phải dùng đô la. Từ đó thì Mỹ có sản xuất nhiều tiền như thế cũng không hề khiến đồng tiền này giảm giá trị. Với cái đầu đầy sạn thì giới tinh hoa Mỹ đã nhìn thấu điều này. Họ đã nhắm tới Arabia Saudi, một quốc gia có trữ lượng và số lượng khai thác dầu mỏ bậc nhất thế giới. Vậy là thỏa thuận Mỹ-Arabia Saudi đã ra đời. Theo đó, Arabia Saudi sẽ trở thành đồng minh của Mỹ và Mỹ sẽ cung cấp vũ khí cho Saudi. Có lẽ quan trọng nhất là bảo đảm việc bảo vệ ngai vàng hoàng tộc nhà Saudi khỏi bị Israel xâm lược, lật đổ. Thời đó, Israel được coi như một quốc gia sát thủ hùng mạnh trong cuộc chiến Trung Đông. Đổi lại, Arabia Saudi phải đáp ứng 2 điều khoản. Nhà nước Saudi phải từ chối tất cả các loại tiền tệ khác để thanh toán cho việc mua dầu mỏ ngoại trừ đồng đô la Mỹ. Arabia Saudi sẽ mở cửa cho đầu tư tiền dư thừa thu được từ bán dầu mỏ của họ vào chứng khoán nợ của Hoa Kỳ. Sau Arabia Saudi, lần lượt là toàn bộ các nước Ả Rập tại Trung Đông. Năm 1975, toàn bộ OPEC cũng đều thực hiện 2 điều khoản này để đổi lấy cam kết của Mỹ. Từ đó, dầu mỏ là thị trường nguyên liệu lớn nhất, được thanh toán hoàn toàn bằng đô la Mỹ. Nếu bạn muốn mua một thùng dầu mỏ, bạn phải đổi tiền tệ của bạn lấy đô la Mỹ và dùng nó để trả cho nhà cung cấp dầu. Trong một giao dịch như vậy, bạn làm suy yếu đồng tiền của bạn bằng việc bán nó, và bạn củng cố giá trị của đồng đô la bằng cách làm gia tăng nhu cầu cần nó. Cụ thể hơn thì cả thế giới này thì vương quốc nào cũng cần dầu, mua dầu, vậy làm sao có đô la Mỹ để mua? Vậy là họ phải xuất khẩu giá rẻ sang Mỹ. Người tiêu dùng Mỹ được hưởng lợi lớn từ các quốc gia trên thế giới. Chẳng hạn, Nhật Bản có rất ít tài nguyên thiên nhiên nên phải nhập khẩu một số lượng lớn hàng hóa, bao gồm dầu mỏ. Muốn có nhiều đô la Mỹ để mua dầu thì tất cả các hàng hóa phải ưu tiên xuất khẩu sang Mỹ để thanh toán đổi lấy tiền đô la. Hay như Trung Quốc, khi muốn bán sản phẩm mình cho một nước khác, tất cả đều được trả bằng đô la Mỹ. Do Trung Quốc xuất khẩu rất nhiều, cho nên họ có hàng tỷ đô la dự trữ.
Thông qua việc phải mua đô la Mỹ này, Trung Quốc đã giúp hạn chế sự sụt giảm giá trị của đồng đô la. Và không chỉ Trung Quốc hay Nhật mà cả thế giới, thông qua việc mua đồng đô la đã giúp tài trợ cho sự giàu có của tài phiệt Mỹ, những kẻ tạo ra hàng đống đô la mới hàng ngày từ việc in tiền. Vậy trụ nợ của Mỹ là ai? Tất nhiên, Mỹ có thể dùng đô la Mỹ, bản chất là một tờ giấy mà chỉ duy nhất Mỹ mới in ra được, dùng để mua dầu. Thử hỏi trên thế giới này có quốc gia nào ngoài Mỹ có thể in tiền để mua dầu và sau đó các quốc gia sản xuất dầu lại giữ nợ cho tiền in đó? Chính phủ Mỹ trên danh nghĩa đang hưởng lợi lớn từ việc này. Tuy nhiên, đáng tiếc là chính phủ Mỹ có tiếng nhưng lại không có miếng. Bởi khi mà quyền in đồng đô la lại nằm trong tay ngân hàng trung ương tư nhân và Cục Dự trữ Liên bang, Fed, chứ không phải là chính phủ Mỹ. Nghe rất vô lý đúng không? Thế nhưng đừng vội kết luận sớm, mình tiếp tục nhé. Fed, Cục Dự trữ Liên bang, với tên gọi Federal Reserve System, là ngân hàng trung ương của Mỹ, mới là cơ quan duy nhất có quyền in đô la. Và trớ trêu thay, thực chất đây là tổ chức tư nhân và không hề chịu quản lý của chính phủ Mỹ. Nếu lâu nay các bạn cứ nghĩ rằng Cục Dự trữ Liên bang chịu sự kiểm soát hoàn toàn của chính phủ thì các bạn đã nhầm. Bởi việc chi tiêu thoải mái cho chiến tranh, đến nay nợ quốc gia của Mỹ đã có một con số khổng lồ là 23.000 tỷ USD, đã khiến đôi ba lần chính phủ đứng trước nguy cơ đóng cửa. Nhưng chỉ cần một vài thao tác của Fed là chính phủ Mỹ hoạt động trở lại như đã thấy. Trung Quốc, Nhật Bản xuất khẩu vào Mỹ rất nhiều. Và hiện tại, các chủ nợ nước ngoài của Mỹ dẫn đầu là Trung Quốc và Nhật Bản, đang nắm giữ 6.210 tỷ USD nợ công của Mỹ. Tuy nhiên, về bản chất, chính phủ Mỹ vẫn là con nợ của Fed. Để có thể hết nợ, biện pháp nhanh nhất đó là giành quyền in tiền về cho chính phủ Mỹ. Thế nhưng, đáng tiếc là tất cả những ai muốn bật lại tổ chức này đều đã bị ám sát. Chẳng những vậy, chết rồi vẫn bị hắt nước bẩn vào người. Kể cả nhiều đời Tổng thống Mỹ cũng vậy. Cứ khi nào họ can thiệp vào quyền in tiền của Fed thì sau đó bị ám sát. Năm 1861 trở về trước, chính phủ Mỹ là con nợ của dòng tộc Rothschild, khi ấy nắm toàn quyền về việc in tiền và phát hành tiền đô la. Do sự áp đặt lãi suất quá cao, Tổng thống Hoa Kỳ Abraham Lincoln khi đó đã cho phép chính phủ Mỹ tự in tiền. Nhưng chỉ sau vài năm 1865, Abraham Lincoln bị ám sát. Số phận của John F. Kennedy cũng không hề khá hơn khi ông có ý định tước bỏ quyền lực của Fed và lấy lại quyền tự in và tự phát hành đồng đô la của chính phủ thì cũng đã bị bắn vào đầu. Tất nhiên là Kennedy đã làm điều này đúng luật và nằm trong quyền hạn của mình, trả lại quyền in tiền cho chính phủ Mỹ. Tuy nhiên, các nhà lãnh đạo Fed lại nói rằng "Ồ, chúng tôi không hề thích điều này, huống chi là chính họ là thế lực ủng hộ Kennedy lên ghế tổng thống. Họ lo sợ tương lai Kennedy sẽ đẩy Fed ra khỏi quyền in tiền." Thế là 4 tỷ USD, các tờ 2 đô và 5 đô ấy chưa kịp đưa ra lưu hành thì John F. Kennedy đã bị ám sát vào ngày 22 tháng 11 năm 1963. Số tiền đó đã bị Fed tiêu hủy và thay thế bằng tiền của Fed in ra. Tiếp theo, John F. Kennedy là Lyndon Johnson lên cầm quyền thì chứng chỉ bạc trắng đã dần bị loại khỏi lưu thông. Kể từ đó, chẳng còn tổng thống Mỹ nào dám đụng chạm tới việc in tiền nữa, cho dù sắc lệnh tổng thống vẫn còn nguyên hiệu lực. Tới đây bạn có dám nghĩ tổng thống Mỹ là to nhất nữa không? Và rốt cuộc thì Fed vẫn nắm chắc quyền in tiền. Và do đó, Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, Fed, là bên hưởng lợi nhất tất cả nhu cầu dầu mỏ của thế giới, chứ không phải là chính phủ Mỹ. Cho tới khi chiến tranh Việt Nam làm tiêu tan vị thế của người kế nhiệm ông là Tổng thống Lyndon Johnson, em trai của John F. Kennedy, chính là Bobby Kennedy cũng tham gia làm ứng viên sáng nhất cho cương vị Tổng thống kế tiếp của Mỹ thời đó. Và cũng như anh của mình, Bill Kennedy đã tuyên bố sẽ kế tục người làm tấm nguyện còn dang dở của anh trai mình, đồng thời sẽ đập tan CIA thành hàng nghìn mảnh. Sau đó thì thật tình cờ làm sao, Bobby Kennedy lại bị tiếp tục ám sát ngay vào buổi tối khi ông ta thắng cử chính thức trở thành ứng viên tổng thống cho Đảng Dân Chủ tại California. Và rốt cuộc, hai người con trai ưu tú của gia đình Kennedy đã vĩnh viễn nằm xuống. Nhiều người cho rằng hy vọng để nước Mỹ trở thành một nước thực sự của tự do, dân chủ trên thế giới đã chết kể từ ngày John F. Kennedy chết đi. Cho tới các đời tổng thống kế tiếp của Mỹ, chưa bao giờ họ dám can thiệp vào câu chuyện in tiền của Fed một lần nào nữa.
và cũng chưa từng hạn chế việc buôn bán vũ khí của NRA. Theo thời gian, hàng chục cuộc chiến khác nhau với hàng chục đất nước tan hoang và hàng chục triệu người chết cùng với bom đạn và những tờ đô la xanh của Mỹ. Ai đó nắm được quyền in tiền sẽ kiểm soát được nền kinh tế, mà kiểm soát được nền kinh tế hầu như có thể kiểm soát được tất cả mọi thứ. Người ta hay nói, tiền có thể mua được cả ma quỷ cũng chính là vì thế. Vậy thì, Fed và chính phủ Mỹ phải làm gì để giữ vị trí độc tôn của đồng USD? Có thể nói, để duy trì quyền lực của mình trên trường quốc tế, Mỹ đã liên tục gây chiến tranh để cướp đoạt tài nguyên, cũng như là cách để khẳng định vị thế anh cả của mình với đám đàn em như Arabia Saudi, Israel và thu tiền bảo kê từ những nước chư hầu như Nhật và Hàn. Và dĩ nhiên rồi, đại đích nhắm vào của Mỹ theo thứ tự ưu tiên là những nước có dầu mỏ nhưng không chấp nhận làm tay sai. Tiếp sau đó là những nước có toan tính phá vỡ hệ thống petrodollar của Mỹ, hiểu nôm na là chấp nhận mua bán dầu bằng thứ ngoại tệ khác ngoài USD. Hệ thống petrodollar là một công cụ để Mỹ bá chủ thế giới có hiệu lực. Họ sẽ làm tất cả để không ai có thể động đến hệ thống petrodollar này, sẵn sàng dùng sức mạnh quân đội để ra tay ngay khi có thể. Điển hình là Iraq. Iraq nhiều dầu mỏ thế, nhưng khi dám chống lại Mỹ, với các lệnh trừng phạt của Liên Hợp Quốc do Mỹ giật dây sau đó. Ngoài ra, trước sức ép của Mỹ và đồng minh, Iraq còn phá hủy dần kho tên lửa của mình trong nỗ lực tránh nguy cơ nổ ra chiến tranh, một điều Iraq không hề mong muốn trong bối cảnh đất nước đang hết sức kiệt quệ và bị cấm vận. Đáng tiếc, năm 2000, Tổng thống Iraq, ông Saddam Hussein tuyên bố sẽ bán dầu thô bằng cả đồng euro chứ không chỉ lấy USD. Và khi các kho tên lửa bị chính người Iraq phá hủy để tránh chiến tranh xảy ra, trời cho thay, chiến tranh lập tức đã xảy ra. Mỹ tạo ra câu chuyện Hussein bí mật sản xuất vũ khí hủy diệt hàng loạt và đe dọa an toàn toàn cầu nên đã lật đổ chính quyền ông Hussein đánh chiếm Iraq. Cái cớ thật sự là Mỹ muốn ngăn ngừa các nước thành viên OPEC bắt chước theo Iraq, đòi bán dầu lấy euro. Sau bài học Iraq, chẳng một nước nào dám làm điều tương tự. Cho đến năm 2011, ông Gaddafi, tổng thống của Libya, đã đề xuất về đồng dinar vàng, đồng tiền chung của châu Phi. Ông Gaddafi kêu gọi các nước châu Phi và Hồi giáo chung tay tạo ra một đồng tiền mới cạnh tranh với đồng USD. Theo kế hoạch này, Liên hiệp châu Phi, một tổ chức na ná như Liên hiệp châu Âu, sẽ chỉ bán dầu thô và các tài nguyên khác cho ai trả bằng đồng dinar vàng. Và nếu ý tưởng này biến thành sự thật, cán cân thương mại thế giới sẽ thay đổi, ảnh hưởng nghiêm trọng đến hệ thống tài chính thế giới. Lúc đó, châu Phi sẽ trở thành một thế lực tài chính đáng gờm. Lúc đó, Anthony Well, tổng biên tập tờ Daily Bell, khi trả lời phỏng vấn tờ Russia Today năm 2011, đã tuyên bố rằng ông Gaddafi sẽ sớm bị lật đổ vì dám động chạm tới lợi ích của các thế lực ưu tú đang kiểm soát các ngân hàng trung ương thế giới. Và quả thật vậy, mấy tháng sau, Liên quân Anh, Pháp, Mỹ, sau đó là tổ chức quân sự NATO, tấn công Libya, lật đổ cái gọi là chế độ độc tài khát máu của Gaddafi. Tiếp đến là Venezuela, đây là nước có trữ lượng dầu thô lớn nhất thế giới. Họ có ý muốn đưa quốc gia phát triển mà không dựa hơi Mỹ, thế là có ý chống đối. Mỹ đã ngứa mắt từ lâu và thế là cấm vận kinh tế. Cuối cùng, khi giọt nước tràn ly và Venezuela muốn bãi bỏ hệ thống petrodollar thông qua việc niêm yết giá dầu thô bằng đồng nhân dân tệ của Trung Quốc vào ngày 15 tháng 9 năm 2018. Và thế là ten, Mỹ giật dây và chuẩn bị cho một cuộc đảo chính tại quốc gia Nam Mỹ này. Câu chuyện của Iraq, chiến tranh vùng vịnh, Libya, Syria, mùa xuân Ả Rập có lẽ là minh chứng và trải nghiệm đau đớn nhất về cái giá phải trả khi ai muốn bãi bỏ hệ thống petrodollar, tức là dùng USD để lượng giá dầu. Vậy hiện tại, nạn nhân kế tiếp đang là Venezuela. Còn thế lực nào còn dám chống lại hệ thống petrodollar của Mỹ không? Tất nhiên là Nga, Cộng hòa Liên bang Nga mà tiền thân là Xô Viết, là nước đã đi tiên phong trong cuộc lật đổ sự thống trị của petrodollar mà chưa bị dập tắt. Chính xác phải nói là nước Nga dưới thời Tổng thống Putin, bởi vì Liên bang Xô Viết đã thất bại trước Mỹ trong chiến tranh lạnh rồi. Có thể nói, petrodollar đã và đang hoạt động rất trơn tru cho đến khi nước Nga của Putin xuất hiện. Nga sẵn sàng bán dầu mỏ, khí đốt để đổi lấy đồng tiền khác ngoài đô la Mỹ và thông qua đó phá đi vị thế độc quyền của đồng đô la dầu mỏ. Một số nước khác như Iran cũng theo gương
và loại bỏ đô la Mỹ khỏi giao dịch dầu mỏ của họ. Năm 2016, Tổng thống Nga Putin đã ra lệnh phải tiến hành ngay lập tức đòn tấn công đầu tiên mang tên Golden State Star nhằm vào hệ thống petrodollar của Mỹ. Theo như tuyên bố của cố vấn hàng đầu của Điện Kremlin đã cảnh báo các nhà lãnh đạo phương Tây rằng người Mỹ càng hiếu chiến thì họ sẽ càng thấy sớm sự sụp đổ cuối cùng của đồng đô la. Thoát khỏi đồng đô la là cách duy nhất để các nạn nhân thoát khỏi sự xâm lược của Mỹ. Và ngay khi Nga và Trung Quốc thông qua, đó có thể là sự kết thúc của quân đội Hoa Kỳ. Bởi vì nếu như hệ thống petrodollar sụp đổ, thì quân đội Mỹ sẽ không có nguồn tiền vô tận để trở thành bá chủ số 1 thế giới. Tuy rằng điều này không phải dễ dàng mà thực hiện được. Không chỉ có vậy, Nga cùng Trung Quốc còn tích cực xây dựng một hệ thống tài chính độc lập với hệ thống tài chính Mỹ. Thông qua đó, họ cho thế giới một lựa chọn thoát khỏi đồng đô la Mỹ. Tất nhiên là Mỹ đã cấm vận Nga từ lâu để kiềm chế chú gấu to con này. Còn Trung Quốc thì phải làm sao? Dĩ nhiên rồi, chiến tranh thương mại. Tổng quan lại thì các bạn phải hiểu những điểm chính như sau. Sức mạnh của đồng đô la Mỹ nằm ở dầu mỏ, và người nắm giữ sức mạnh này không phải chính phủ Mỹ, mà là Cục Dự trữ Liên bang Mỹ. Đây mới là thế lực có quyền in tiền đô la, chứ không phải là chính phủ Mỹ. Bạn hãy nhớ nhé. Còn Cục Dự trữ Liên bang do ai kiểm soát? Tất nhiên là các nhà tài phiệt Mỹ, không phải chính phủ hay Tổng thống Mỹ. Và thế lực đang đối đầu trực tiếp với hệ thống petrodollar là Nga và Trung Quốc. Chính Nga mới đây đã khiến cho hệ thống petrodollar của Mỹ rung lắc dữ dội, làm cho bà con chúng ta được mua dầu với giá rẻ đấy. Chung quy lại thì con người là vậy. Nếu không phải Mỹ ưu tú thì các nước khác cũng thế chố của Mỹ. Phải thừa nhận một điều rằng Hoa Kỳ rất giỏi, ít nhất là Mỹ thì chúng ta vẫn còn yên lành, thoải mái. Nếu là hệ thống petro nhân dân tệ thì còn tai hại hơn. Đến đây thì video cũng đã kết thúc rồi. Kiến thức đa diện xin tạm biệt các bạn. Hy vọng với những thông tin trên thì bạn có thể định hình chính trường thế giới một cách tốt hơn.